bao giờ bạn nhìn thấy ai đó sống một cuộc đời tưởng chừng như được sắp đặt sẵn bởi may mắn, làm gì cũng hanh thông, gặp ai cũng được giúp đỡ, vấp ngã cũng có người đỡ, sóng gió đến mấy cũng vượt qua nhẹ nhàng. Và bạn tự hỏi, vì sao họ lại được trời đất ưu đãi đến vậy? Đó không phải là sự ngẫu nhiên, càng không phải do may mắn nhất thời. Đó là phước báo, là cái duyên lành họ đã gieo từ trước và đang gặt hái một cách âm thầm. Trong vũ trụ này không có điều gì xảy ra vô cớ. Người có phước đi đến đâu cũng như được ánh sáng chở che. Người vô phước dẫu có cố gắng vẫn thấy đời mình nặng nề, lận đận. Vậy làm sao để biết một người đang có phước báo, và làm sao để gieo phước để được trời đất thương? Trong video này bạn sẽ được lắng nghe phước báo đặc biệt, là dấu hiệu của một người được trời đất âm thầm ưu đãi. Không cần bói toán, không cần mê tín, chỉ cần nhìn lại chính mình. Bởi vì người có phước thật sự không cần cầu cũng có, không cần tìm cũng đến. Hãy cùng nhau chiêm nghiệm để hiểu rõ hơn về nghiệp lành mình đang có và biết cách vun bồi thêm mỗi ngày. Một là phước từ tâm thiện, là cội nguồn của bình an và may mắn thật sự. Có những người khi bước vào đời, họ không cần nói quá nhiều, không cần phô trương điều gì vĩ đại, không khoe khoang sự tử tế hay đạo đức của mình, nhưng bằng một cách rất tự nhiên, họ được yêu mến, được tin tưởng, được quý trọng ở bất cứ nơi nào họ hiện diện. Họ có thể chỉ là người bình thường, sống một đời giản dị, không ồn ào giữa chốn đông người, nhưng họ lại khiến người khác cảm thấy bình an khi ở cạnh. Đó là những người có tâm thiện, một loại năng lượng dịu dàng, trầm lắng, nhưng đầy sức lan tỏa, như một làn gió mát giữa ngày ôi ả, như một ánh đèn nhỏ thắp lên nơi căn phòng u tối. Người có tâm thiện không cần học cách thu hút, bởi chính cái tâm hiền lành, biết nghĩ cho người khác, biết bao dung, biết đặt mình vào vị trí của người khác, đã là một sức mạnh vô hình khiến họ được đời yêu thương. Tâm thiện không cần nói bằng lời, mà toát ra từ ánh mắt, từ cách họ lắng nghe người khác nói, từ sự điềm đạm khi gặp chuyện bất như ý, và từ sự nhường nhịn khi ai đó cố tranh giành. Họ không dùng ngôn từ để thể hiện mình tốt, nhưng cách họ đối xử với thế giới lại khiến người ta cảm nhận được điều đó rõ hơn bất kỳ lời lẽ nào. Thiện là khi bạn thấy một người đau khổ, bạn không quay lưng, mà bạn lặng lẽ ở lại bên họ, không để họ cô đơn. Thiện là khi bạn có thể dễ dàng giành phần hơn, nhưng bạn vẫn chọn nhường, vì bạn hiểu thắng không phải lúc nào cũng là hay. Thiện là khi bạn có thể đáp trả, có thể hơn thua, nhưng bạn chọn im lặng, chọn giữ lòng mình an ổn. Và cũng chính từ sự thiện lành đó, phước báo bắt đầu được tích lũy, không ồn ào, không phô trương, nhưng bền vững và sâu sắc. Có người từng hỏi, sao tôi sống tốt mà vẫn khổ? Nhưng sống tốt không phải chỉ là vài lần làm điều thiện hay vài lời nói tử tế. Tâm thiện thật sự là một con đường mà mỗi bước đi đều cần sự tỉnh thức, lòng kiên nhẫn và tình thương. Khi bạn sống thiện một cách đều đặn, nhất quán và chân thành, không vì được khen, không vì mong cầu gì, thì khi đó bạn đang gieo trồng một loại nhân lành quý giá nhất, đó là phước từ chính tâm mình. Tâm thiện là nền móng của mọi phước báu. Một người có thể không thông minh nhất, không giỏi giang nhất, không giàu có nhất, nhưng nếu họ có thiện tâm thì sớm muộn gì cũng có quý nhân giúp đỡ, tai họa hóa lành, và từng bước đời trở nên nhẹ nhàng hơn. Vì thiện tâm chính là thứ ánh sáng mà trời đất luôn nhìn thấy, và trời đất không bao giờ phụ lòng người sống thiện. Đôi khi phước không đến ngay. Người sống thiện đôi khi vẫn gặp khó khăn, vẫn phải đi qua những thử thách, nhưng khác biệt ở chỗ họ không bao giờ đơn độc. Có điều gì đó như một bàn tay vô hình nâng đỡ họ vào những lúc nguy nan nhất. Có những cánh cửa bỗng mở ra khi họ tưởng đã cùng đường. Có những cơ hội bất ngờ đến đúng lúc họ không còn hy vọng, và bạn có thể gọi đó là may mắn. Nhưng với người sống thiện, họ biết đó là phước. Người có tâm thiện thường không thích hơn thua. Họ chẳng cần phải tranh giành để chứng minh giá trị. Họ không vội vã đi nhanh, vì họ hiểu đi chậm nhưng vững vàng vẫn đến được đích an lành. Và trên hành trình đó, họ không làm tổn thương ai, cũng không làm tổn thương chính mình. Vì sống với tâm thiện
chính là sống sao cho không thấy áy náy khi nhìn lại, không hổ thẹn khi đối diện với lương tâm, không mang cảm giác trốn tránh khi đời đổi thay. Sống thiện là một dạng trí tuệ. Trí tuệ của người hiểu rằng mọi điều mình gieo đều sẽ trở về, như tiếng vọng trong hang đá, như bóng hình soi trên mặt nước. Khi mình nghĩ điều lành, nói điều lành, làm điều lành, thì tự nhiên những điều lành cũng tìm đến mình. Không cần gượng ép, không cần sắp đặt, chỉ cần bạn giữ lòng mình thiện lương, cả vũ trụ sẽ đưa bạn về nơi nên đến. Giữa một thế gian đầy biến động, giữ được một tâm thiện giống như giữ một ngọn lửa giữa gió. Nhưng ai giữ được ngọn lửa ấy thì chính họ sẽ là ánh sáng cho mình và cho cả những người xung quanh. Tâm thiện khi đã trở thành bản chất sẽ biến mỗi hành động nhỏ trong đời thành một đóa sen nở rộ trong lòng người khác. Và từ đó bạn không chỉ là người sống tốt mà còn là người mang phước đến cho đời. Vậy nên nếu bạn đang đi qua một giai đoạn khó khăn, nếu bạn thấy lòng mình lạc lõng giữa muôn nẻo người đời, hãy quay về với thiện tâm. Hãy bắt đầu lại bằng một hành động tử tế, một ý nghĩ hiền lành, một lời nói nhẹ nhàng. Không cần to tát, chỉ cần chân thật. Bởi vì như Đức Phật từng dạy, người có tâm thiện thì phước đức sẽ như bóng với hình, không thể rời xa. Hai là phước từ hiếu thảo cha mẹ là cội nguồn may mắn của một đời người. Trong tất cả những loại phước lành mà đời người có thể gieo trồng, có lẽ phước từ lòng hiếu thảo chính là một trong những loại phước thiêng liêng nhất, sâu dày nhất, nhưng cũng dễ bị lãng quên nhất. Người đời thường mải mê đi tìm những phương pháp để thành công, những cách để gặp may, nhưng lại quên mất rằng cha mẹ, những người đã cho ta hình hài và hơi thở đầu tiên, chính là chiếc cầu nối trực tiếp đưa ta đến với phước báu sâu dày nhất mà không ai có thể thay thế. Có người từng nói cha mẹ là trời Phật sống trong nhà, bởi vì trong cuộc đời này không ai thương ta vô điều kiện như cha mẹ. Tình thương ấy không cần đền đáp, không cần điều kiện, không cần lời khen. Từ lúc ta còn chưa biết nói, chưa biết đi, cha mẹ đã giang tay che chở. Vậy mà khi lớn lên, biết bao người lại vô tình hay cố ý quên mất ân sâu ấy. Chỉ đến khi cha mẹ nhắm mắt lìa đời mới giật mình tiếc nuối. Giá như mình thương cha mẹ nhiều hơn. Người còn cha mẹ mà biết thương yêu, chăm sóc, phụng dưỡng chính là người đang sở hữu một loại phước quý giá mà không phải ai muốn cũng còn có cơ hội. Bởi không có phước nào lớn bằng phước được báo hiếu khi còn có thể, và cũng không có nỗi đau nào âm ỉ bằng sự hối hận vì đã không kịp làm tròn chữ hiếu khi cha mẹ còn sống. Hiếu thảo không cần phải là điều gì cao xa, không phải đợi có nhà lầu xe hơi mới phụng dưỡng cha mẹ. Hiếu thảo bắt đầu từ những điều rất nhỏ. Một bữa cơm đủ ấm, một câu nói nhẹ nhàng, một lần chủ động hỏi han khi thấy cha mẹ im lặng, một cái nắm tay khi họ yếu đi từng ngày. Người sống có hiếu là người luôn để tâm, luôn để ý, luôn lo sợ mình chưa đủ tốt với người sinh thành. Và bạn có nhận ra không, những người con có hiếu thường là những người được trời đất âm thầm giúp đỡ. Họ làm gì cũng thuận, gặp nạn cũng được cứu, đi đâu cũng có quý nhân. Không phải vì họ cầu xin, mà vì họ đã tạo ra một loại từ trường nhân ái rất mạnh mà vũ trụ không thể làm ngơ. Người có hiếu là người mang theo nguồn năng lượng thiêng liêng đi khắp cuộc đời, và nguồn năng lượng ấy bảo vệ họ, nâng đỡ họ, hướng họ về phía sáng. Cha mẹ già yếu, đó không phải là gánh nặng mà là cơ hội. Cơ hội để mình chứng minh rằng mình không chỉ là một đứa con trưởng thành về thân xác mà còn chín chắn về tâm hồn. Một ngày nào đó, khi cha mẹ không còn nữa, bạn sẽ hiểu những lúc bạn bón cho mẹ thì cháo, dắt tay cha qua đường, đỡ cha mẹ ngồi dậy từ giấc ngủ, chính là những khoảnh khắc quý giá nhất đời người. Có người sống cả đời chưa từng lớn tiếng với cha mẹ. Họ coi việc giữ lòng hiếu kính không phải là nghĩa vụ, mà là một phần của nhân cách. Họ không bao giờ than phiền, không bao giờ so đo chuyện tốn kém cho cha mẹ, vì họ hiểu chính cha mẹ đã cho họ tất cả mà chưa từng đòi hỏi gì. Người sống hiếu thảo là người không chỉ sống cho mình, họ sống có cội, có nguồn. Họ hiểu rằng muốn đời mình thịnh vượng, muốn con cái mình biết thương cha mẹ, thì chính mình phải làm gương đầu tiên.
Cây có gốc mới vững, nước có nguồn mới trong. Người có hiếu là người có gốc rễ vững chắc nhất trong đời sống tâm linh. Từ đó mà sinh ra mọi điều tốt đẹp khác. Một đời người dù có làm được bao nhiêu điều lớn lao, nhưng nếu thất hiếu thì đó vẫn là một đời chưa trọn vẹn. Ngược lại, một người tuy chẳng có nhiều thành tựu ngoài xã hội, nhưng biết sống hiếu kính, sống nghĩa tình với cha mẹ, thì người ấy, theo giáo lý nhà Phật, là người đã gieo nhân lành bền vững cho kiếp này và cả nhiều kiếp sau. Có thể bạn từng đi chùa cầu phước, từng đốt vàng mã, từng làm nhiều lễ nghi để mong điều lành đến với mình. Nhưng hãy nhớ, công đức lớn nhất, phước báo mạnh nhất không nằm ở sự phô trương, mà nằm ở lòng hiếu thảo lặng thầm, đều đặn, chân thành từng ngày. Đó là ngọn lửa không bao giờ tắt, là ánh sáng luôn dẫn lối cho người con trên bước đường đời. Vậy nên, nếu bạn còn cha mẹ, hãy đừng chờ đợi. Đừng đợi đến ngày giỗ mới cúng, đừng đợi cha mẹ mất rồi mới khóc. Hãy gọi điện, hãy về thăm, hãy ôm họ, dù chỉ một cái ôm thôi, nhưng đủ để bạn không ân hận về sau. Còn nếu cha mẹ đã khuất, hãy sống sao cho tốt, sống sao để mỗi việc làm của bạn là một lời cảm ơn âm thầm gửi đến linh hồn họ. Hãy làm việc thiện, hãy sống tử tế, hãy truyền đi giá trị hiếu thảo cho con cháu. Đó cũng là cách báo hiếu chân thành nhất. Phước từ lòng hiếu thảo là thứ phước không ai có thể cướp, không ai có thể vay mượn, không ai có thể thay thế. Chỉ có bạn, người con, mới có thể tự mình gieo trồng và gặt hái. Và bạn biết không, người sống có hiếu, trời chẳng phụ. Ba là phước từ giữ khẩu đức, là người biết im lặng, đúng lúc, là người đáng kính trọng nhất. Có những người cả đời không cần nói nhiều, nhưng mỗi lần họ cất lời, người khác đều lặng yên lắng nghe, như thể họ vừa thắp lên một ngọn đèn trong đêm tối. Có những lời nói rất nhẹ, rất ít, nhưng lại nặng hơn cả 1000 cân suy nghĩ. Cũng có người cả đời luôn im lặng trước thị phi, không vướng bận chuyện ai đúng ai sai, không tranh luận thắng thua, nhưng ánh mắt họ, sự hiện diện của họ lại khiến người khác kính nể và tin tưởng. Bởi vì họ có một loại phước gọi là khẩu đức. Khẩu đức nghe đơn giản, nhưng thực ra là một trong những loại phước khó giữ nhất trong đời sống con người. Bởi miệng là cửa ngõ của tâm, mà lòng người thì như biển, khi nổi sóng, dễ cuốn trôi mọi ranh giới đạo đức, dễ khiến người ta nói ra những điều mà cả đời sau phải day dứt. Có câu nói rất cũ, nhưng chưa bao giờ lỗi thời: họa từ miệng mà ra, phúc từ miệng mà vào. Một câu nói không đúng lúc có thể hủy hoại một mối quan hệ, làm đổ vỡ một gia đình, thậm chí gieo nghiệp nặng mà chính mình chẳng hay. Ngược lại, một lời nói đúng lúc, đầy từ bi và hiểu biết có thể cứu người khỏi vực sâu của tuyệt vọng, có thể gắn lại những điều tưởng chừng vỡ nát. Người giữ được khẩu đức không phải vì họ nhát gan hay sợ đụng chạm, mà bởi vì họ hiểu sâu sắc lời nói có sức mạnh tạo ra nghiệp cũng như tạo ra phước. Một câu nói có thể là bông hoa, cũng có thể là mũi dao. Một lời mắng có thể khiến người gục ngã, nhưng một câu động viên đúng lúc có thể cứu vớt cả một tâm hồn. Bạn có từng gặp một người như vậy chưa? Một người không bao giờ nói xấu ai, không bao giờ chen vào chuyện không liên quan, không buông lời gièm pha hay chỉ trích sau lưng người khác. Họ sống lặng lẽ, nhưng mỗi lần nói ra điều gì đều khiến người khác cảm thấy an toàn, nhẹ lòng và muốn ở gần hơn. Đó chính là người đang âm thầm giữ khẩu đức, và từ đó mà sinh ra phước lành. Trong Phật Pháp, khẩu nghiệp là một trong 3 nghiệp nặng nhất bên cạnh thân nghiệp và ý nghiệp. Người thường xuyên nói lời cay độc, dối trá, hai lưỡi hoặc thêu dệt chính là đang tự phá đi phước phần mình đã tích lũy. Dù có tu trì cỡ nào, dù có làm nhiều việc thiện đến đâu, nhưng không giữ miệng thì phước cũng theo gió bay. Giữ khẩu đức là một loại tu dưỡng sâu sắc. Người giữ khẩu đức là người biết dừng lại khi lời sắp nói ra không cần thiết, không đúng lúc, không lợi ích cho ai. Họ không dùng lời nói để chứng minh bản thân, không lấy lời lẽ để gây tổn thương, không nói lời dễ nghe để che đậy ý đồ xấu. Họ chọn im lặng khi cần và chọn lời thiện khi nói, vì họ hiểu lời nói không mất tiền mua. Lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau không chỉ là một câu tục ngữ,
mà là một chân lý sống. Có những người không cần tu hành sâu xa, chỉ cần biết nhẫn khẩu, tránh thị phi, nói lời chân thật, giữ được lòng khiêm nhường trong lời nói là đã tự mình gieo trồng những hạt giống lành trong vườn tâm. Những hạt giống ấy một ngày nào đó sẽ nở thành hoa trái, là niềm tin, là sự kính trọng, là may mắn, là quý nhân trợ giúp. Người có khẩu đức thường là người có phúc khí hiện ra rõ ràng nhất. Họ ít bị ganh ghét, không vướng vào những mối quan hệ độc hại, không gây thù chuốc oán. Họ tạo được sự bình an trong gia đình, giữ được sự tôn trọng trong bạn bè và có được sự tín nhiệm trong công việc. Họ không cần lớn tiếng để người khác lắng nghe, chính sự tĩnh lặng trong tâm hồn họ đã khiến lời nói trở nên giá trị. Thật ra, giữ khẩu đức không quá khó nếu mỗi ngày chúng ta chịu quay về quan sát chính mình. Trước khi nói, hãy hỏi lòng, điều mình sắp nói có thật không? Có cần thiết không? Có làm tổn thương ai không? Có góp phần làm cho thế giới này tốt đẹp hơn không? Nếu một lời nói không mang lại điều gì tích cực, hãy để nó trôi qua như cơn gió. Bởi im lặng đúng lúc cũng là một loại trí tuệ. Cuộc sống đầy rẫy những câu chuyện đồn thổi, những lời phán xét thiếu căn cứ, những cuộc tranh cãi vì ai cũng muốn phần đúng về mình. Trong thế giới ồn ào ấy, người biết giữ miệng, biết buông bỏ những lời hơn thua chính là người đang tạo nên một ốc đảo bình yên giữa sa mạc thị phi. Người giữ khẩu đức chẳng cần trang sức xa hoa, ánh sáng từ nhân cách của họ đã đủ khiến người khác tôn trọng. Họ có thể nghèo về vật chất nhưng giàu có trong từng lời nói. Và cuộc đời vốn rất công bằng sẽ luôn trao về cho họ những mối quan hệ tử tế, những cơ hội bất ngờ và một nội tâm luôn bình an. Vậy nên, nếu muốn đời mình bớt sóng gió, nếu muốn con đường đi thênh thang hơn, nếu muốn có được phúc lành mà không cần cầu xin, hãy học cách giữ khẩu đức. Hãy dùng miệng để nói lời lành, để khen ngợi, để khuyến khích, để xoa dịu, để yêu thương. Và nếu chưa thể nói lời thiện, hãy học cách im lặng. Vì khẩu đức chính là phúc đức. 4 là phước từ biết đủ. Người biết dừng lại đúng lúc là người hạnh phúc thật sự. Giữa thế giới luôn hối hả, nơi ai cũng đang mải miết chạy theo những điều lớn hơn, mới hơn, nhiều hơn, thì người biết đủ lại là người lặng lẽ nhưng vững vàng nhất. Họ không tranh với ai, không ganh với đời, cũng chẳng cần phải vươn đến tận mây xanh để chứng minh điều gì với thế gian. Họ sống chậm hơn một nhịp, lặng hơn một tiếng, ít hơn một nhu cầu, nhưng đủ đầy hơn bất cứ ai. Vì họ hiểu, biết đủ không phải là cam chịu, mà là một dạng trí tuệ. Người biết đủ là người hiểu rõ mình cần gì và buông bỏ được những thứ không cần thiết. Họ không vì thiếu thốn mà than thân, cũng không vì dư dả mà cao ngạo. Có bữa cơm thanh, đạm vẫn cảm thấy ngon miệng. Có chiếc áo cũ mặc lại vẫn thấy ấm lòng. Họ không đong đếm hạnh phúc bằng vật chất mà bằng bình an trong tâm. Có người cả đời không ngừng cố gắng, tích góp từng đồng, tranh từng vị trí, giữ từng cơ hội, nhưng cuối cùng vẫn không cảm thấy đủ. Họ ăn không ngon, ngủ không yên, vì tâm luôn khát khao điều xa hơn tầm tay. Càng nhiều thì lại càng sợ mất, càng giàu thì lại càng sợ thiếu, càng nắm chặt thì lòng lại càng trống rỗng. Còn người biết đủ chẳng cần nắm gì cả, họ chỉ cần buông bớt, buông lo, buông sân si, buông ganh ghét, buông cả áp lực phải hơn người khác. Và kỳ lạ thay, càng buông, lòng lại càng nhẹ, đời lại càng vui thì phước lành lại càng đến gần. Phật dạy, biết đủ là giàu. Giàu không phải khi có nhiều, mà là khi không còn thiếu. Và cái thiếu lớn nhất đời người chưa bao giờ nằm ở bên ngoài, mà nằm ở trong lòng. Người nghèo không phải vì không có tiền, mà vì không biết thế nào là đủ. Người khổ không phải vì thiếu thốn, mà vì tâm luôn đói khát. Bạn có để ý không? Những người sống đơn giản, không cần nhiều, không thích hơn thua, thường rất thảnh thơi. Họ không có nhà lầu xe hơi, nhưng có tiếng cười trong bữa cơm. Họ không đeo trang sức quý giá, nhưng ánh mắt lại sáng rỡ vì không vướng lo toan. Họ không cần đi xa để tìm hạnh phúc, vì hạnh phúc đã nằm ngay trong tay họ, trong từng hơi thở biết ơn, trong từng khoảnh khắc hiện tại. Biết đủ không có nghĩa là không phấn đấu, mà là biết điểm dừng, biết khi nào nên tiến,
và khi nào nên thôi. Người biết đủ không chạy theo đám đông, không để đời dắt mình đi như chiếc lá trôi theo dòng chảy. Họ chọn sống chủ động, chọn bình an thay vì danh vọng, chọn chân thật thay vì tô vẽ, chọn tình nghĩa thay vì lợi ích. Có một loại giàu có không thể đong đếm được, đó là giàu có trong lòng. Người biết đủ thường sống rất lâu, bởi họ không mang theo quá nhiều phiền muộn. Họ dễ ngủ, dễ cười, dễ quên những điều không vui. Cơ thể họ không bị bào mòn bởi những lo lắng, oán hận hay ghen tị. Tâm họ bình yên như mặt hồ, phản chiếu mọi thứ một cách rõ ràng mà không bị khuấy đục. Thế gian này vốn không ai đủ hết mọi thứ. Người có tiền thì thiếu tình, người có tình thì thiếu sức khỏe, người có sức khỏe lại thiếu an yên. Nhưng ai biết đủ thì dù trong hoàn cảnh nào cũng thấy đủ. Họ không đòi hỏi đời phải chiều theo ý mình, mà học cách hài lòng với những gì đang có. Họ không đứng trên nỗi đau người khác để cao hơn, mà ngồi xuống cùng người để thấu hiểu. Một người biết đủ thường sẽ trân quý từng điều nhỏ bé nhất trong đời. Một bữa ăn ấm cúng với gia đình, một ngày không đau ốm, một cuộc trò chuyện chân thành với họ, đó đều là những món quà vô giá. Họ không cần chờ trúng số, không cần ai khen ngợi, không cần được vinh danh. Chỉ cần mỗi sáng thức dậy thấy lòng còn yên lành là đã thấy may mắn hơn bao nhiêu người. Thật ra cuộc sống chỉ rối rắm khi ta muốn quá nhiều. Chạy theo càng nhiều, lòng càng mệt, giữ càng chặt càng dễ tổn thương. Vậy nên nếu muốn sống nhẹ nhàng, trước tiên hãy tập biết đủ. Tập dừng lại khi vừa đủ no, đủ ấm, đủ yêu thương. Tập buông những điều khiến tâm mỏi mệt. Tập mỉm cười với những gì mình đang có, dù nhỏ bé nhưng vẫn quý giá vô cùng. Phước từ biết đủ là một loại phước âm thầm nhưng bền vững, không cần ai nhìn thấy, nhưng luôn hiện hữu như một lớp áo vô hình bao bọc người biết sống chậm, sống thật và biết ơn. Trời không phụ người hiền, cũng không phụ người biết dừng. Người biết đủ dù không giàu sang cũng có phước, dù không quyền lực cũng được người thương. Nếu có một điều ước cho chính mình, hãy ước rằng mình đủ tỉnh táo để biết đâu là đủ. Vì người biết đủ là người hạnh phúc nhất trong đời. 5 là phước từ giúp người lúc khó. Một bàn tay đưa ra đúng lúc đôi khi đổi cả một đời người. Trên hành trình làm người, ai rồi cũng có lúc khổ. Có người khổ về vật chất, có người khổ về tinh thần. Có lúc ta tưởng mình mạnh mẽ, đủ đầy, nhưng chỉ cần một biến cố xảy ra, ta mới thấy mình mong manh hơn ta tưởng. Và chính trong những thời khắc ấy, một lời hỏi thăm, một hành động tử tế, một cái nắm tay đúng lúc có thể cứu lấy cả một sinh mệnh đang lặng lẽ rơi vào vực tối. Có người từng nói, một lần cho đúng lúc bằng 10 lần cho khi dư dả. Giúp người khi họ đang yếu đuối, đang hoang mang, đang rơi vào đường cùng, đó không chỉ là từ tâm, mà còn là một phước đức vô hình đang được gieo trồng. Không phải ai trong đời cũng may mắn sinh ra ở vạch đích. Có người lớn lên trong nghèo khó, có người sống trong tổn thương, có người đang gồng mình để tồn tại giữa bộn bề. Chúng ta không biết những người xung quanh đang gánh bao nhiêu nỗi đau sau nụ cười kia. Có thể họ vẫn nói chuyện vui vẻ, vẫn làm việc chăm chỉ, nhưng trong lòng lại trống rỗng và cô đơn. Và đôi khi, chỉ một hành động nhỏ của bạn cũng có thể trở thành ánh sáng cuối cùng của họ trong đêm tối. Một chén cơm cho người đó, một lời động viên cho người tuyệt vọng, một sự tin tưởng dành cho ai đó đang gục ngã, có thể không tốn của bạn bao nhiêu, nhưng lại là tất cả đối với người đang cần. Giúp người lúc họ khổ là đang giữ lại chút hy vọng cho họ tiếp tục sống, tiếp tục tin vào lòng người. Đức Phật dạy, từ bi là cội rễ của mọi phước báu. Người có lòng từ không cần phải thật giàu, không cần phải có quyền lực. Họ chỉ cần có trái tim biết rung cảm trước nỗi đau của người khác. Họ giúp không vì muốn được ghi ơn, không vì muốn nổi bật, mà đơn giản vì họ không đành lòng đứng yên khi thấy người khác khổ. Phước báo lớn nhất không đến từ việc ta cho bao nhiêu, mà đến từ cái tâm khi ta cho. Có người giúp để khoe mẽ, có người giúp để đổi lại ân tình, nhưng cũng có những người giúp mà chẳng cần ai biết. Họ lặng lẽ gieo thiện lành như một chiếc lá rơi xuống đất, nhưng vẫn làm đất mềm hơn. Bạn có tin không? Trên đời này không có điều tốt nào là vô nghĩa.
Mỗi lần bạn giúp một ai đó đúng lúc là một lần bạn được trời đất ghi nhớ. Có thể không thấy ngay lập tức, nhưng phước báo ấy sẽ quay lại, đôi khi không bằng vật chất mà bằng sự bình an, bằng cái tâm thảnh thơi, bằng những may mắn bất ngờ đến vào lúc bạn cần nhất. Có một câu chuyện thật giản dị nhưng đầy cảm động. Một người đàn ông từng rơi vào cảnh trắng tay, không việc làm, không nơi ở, không còn ai bên cạnh. Trong lúc đói khát, ông được một người lạ cho một ổ bánh mì và chai nước. Không nhiều, nhưng là đúng lúc. Nhờ có năng lượng từ ổ bánh ấy, ông vượt qua cơn đói, tìm được chỗ ngủ qua đêm, rồi từ từ gây dựng lại cuộc sống. Nhiều năm sau, khi đã thành công, ông quay lại tìm người lạ kia, nhưng không ai nhớ người ấy là ai. Ông nói, nếu không có ổ bánh ấy, tôi đã bỏ cuộc, tôi đã mất tất cả. Nhưng một người đã giúp tôi đủ để còn sống. Đôi khi, điều người khác cần từ bạn không phải là tiền bạc, mà là một cơ hội, một lời khuyên, một cái nắm tay, một sự cảm thông, một niềm tin rằng họ chưa bị thế gian này quay lưng. Và nếu bạn đủ tâm để nhìn ra được ai đó đang cần, và đủ lòng để giúp họ đúng lúc, thì bạn đang gieo một loại phước vô giá. Người xưa dạy, cứu một mạng người, phước đức hơn xây 7 tòa tháp. Có thể bạn không cứu được cả thế giới, nhưng bạn có thể cứu được một người, và với họ, điều đó là cả thế giới. Giúp người khi họ đã thành công thì không khó, nhưng giúp người khi họ đang thất thế, đang bị khinh thường, đang bế tắc, đó mới là tấm lòng lớn. Và người có tấm lòng như thế, dù không cầu danh, cũng tự khắc được trời thương, được người quý, và cuộc đời họ tự nhiên sẽ hanh thông hơn. Giúp người đúng lúc không phải là bạn làm ơn, mà là bạn đang sống tử tế. Cuộc sống là vòng xoay. Hôm nay bạn giúp người, mai này khi bạn khổ, người khác sẽ giúp bạn. Phước báo là thế, đến khi ta không ngờ, ở nơi ta không nghĩ đến, nhưng luôn đúng thời điểm ta cần nhất. Nếu đời cho bạn đủ đầy, đừng quên san sẻ. Nếu bạn đã từng được giúp, hãy nối tiếp thiện lành ấy. Nếu bạn thấy ai đang khổ, đừng làm ngơ. Một hành động nhỏ của bạn có thể đổi cả một cuộc đời. Và hơn hết, giúp người lúc khó chính là đang giúp chính mình, gieo cho mình một mùa phước thiện trong tương lai.